Xin chào tất cả các bạn từ thị trấn Chivia, nằm thị trấn nằm ở phía sâu thẳm ở vùng phía nam của Angola. Xung quanh đây là nơi ở của những bộ lạc rất là thú vị mà chúng ta sẽ đi tìm hiểu ở những video sau. Còn bây giờ, Lại Nghĩa Chân sẽ mời các bạn đi thăm cái khu chợ rất là tiêu biểu, rất đặc trưng của người bản xứ ở vùng này. Đây có thể nói là một trong những khu chợ rất đặc trưng và rất là thú vị. Các bạn thấy phong cảnh xung quanh đây. Đây khả năng là họ đang nấu cơm và nấu mì. Có khả năng đây là cái khu ẩm thực, khu ẩm thực của khu chợ này. Bên này người ta cũng nấu cơm và mì. Mì như có một cái loại sốt đỏ đỏ nào đó họ nấu cùng. Cơm rất là màu hồng, màu đỏ rất là thú vị. Một loại cơm màu hồng. Đây họ nấu cùng một sốt cà chua. Đây là những cái sạp hàng của họ. Đây chắc không phải nơi ở mà những cái sạp hàng được nhà làm bằng đất, lợp mái tôn. Mỗi nhà có một cái sạp hàng như vậy để bán các mặt hàng của mình. Đây là cái sản phẩm cơm và mì mà họ bán ở đây. Nấu xong. Ngoài ra họ còn bán một loại thịt nữa. Đây là thịt. Họ bán ở đây. Những người ở đây họ rất là thân thiện, cười rất là khoái chí. Buen días. Buen días. Bông bông. Đây là một loại kẹo. Giống như cái kẹo của gừng của Việt Nam ngày xưa, nhưng mà ở đây có rất nhiều màu khác nhau. Xanh, đỏ, tím, vàng. Buen días. Buen días. Okay. Còn cô gái này đang nhào bột để làm bánh mì hoặc là một loại bánh nào đó. Đây họ cũng bán cái loại bánh, đây bánh mì tròn. Những em bé này đi bán hàng nhưng mà thấy một người khách lạ nên rất tò mò. Còn cậu bé này đang đang bán một cái loại thức ăn. Đây thịt gà. Cậu bé đang bán thịt gà kho cho khách. Bebe. Bebe. Đây là một loại nước uống sủi bọt. Bên trong có rất nhiều cấn và còn một vài chú ong nổi lềnh phềnh ở trong này nữa. Có thể là một loại thức uống được trưng cất từ một cái loại ngũ cốc nào đó, có thể là ngô, mình đoán là ngô. Và được lên men, có mùi cồn. Bây giờ thử uống xem như thế nào. Đúng là một loại rượu nên cồn chua
Chua chua bom bom. Cũng không biết nỗi nào, uống cũng được. Nhưng trong này có một vài chú ong, hoặc là có thể chú ruồi nổi lềnh phềnh. Để cho các bạn thấy chú ruồi hoặc chú ong đang nổi ở trong này. Và cái loại thức uống này rất là thú vị. Không biết là cái loại thức uống chưa phát hiện ra nó là cái gì. Ở bên kia cô này cô còn bán một cái loại nữa màu vàng vàng, cũng là loại thức uống lên men có cồn. Và có vẻ như đang sôi, cái này đang sôi mà không đun, nó vẫn đang sôi. Wow, rất là hay, rất nhiều bột có cồn mà không biết là họ hình như đang ở trong quá trình lên men hay như nào đó, mình không hiểu lắm. Nhưng mà rất là thú vị, các bạn thấy đây. Và xung quanh đây là những người tò mò đến xem. Boom, boom. Obrigado. Amigo. No, no, no. Đây có vẻ là một loại thức uống rất là phổ biến ở đây. Các bạn thấy xung quanh đây có rất nhiều cửa hàng bán cái đồ uống này. Bên này họ cũng bán, cửa hàng đằng sau này họ cũng bán. Và xung quanh đấy còn nhiều cửa hàng khác nữa. Và đây là một món ăn, các bạn hãy nhìn đây, chắc chắn là các nội tạng của động vật. Không biết các bạn có nghe thấy tiếng nhốn nháo đằng sau không? Đó là của những người đi theo lại dưới chân, tại vì họ rất tò mò. Có một vị khách trông khác họ tới đây. Tuy nhiên đại đa số trong những người này thì họ không làm gì cả, họ chỉ đi theo thôi. Và họ cũng rất là có vẻ thân thiện. Còn cô gái này đang bán cũng một loại nội tạng. Bom dias. Bom dias. Đây là một cửa hàng bán thịt, họ treo những cái miếng thịt, miếng xương, có thể là của thịt cừu, thịt dê chẳng hạn, bán ở đây. Đây cũng là những cửa hàng bán đồ ăn nữa, rang cá, nấu cơm là một loại bột nào đó trong này. Còn đây là khu giết mổ. Đây các bạn có thể mua hầu như tất cả các loại thịt, thịt gà, thịt dê, thịt bò, thịt lợn. Để cái loại nông sản ở các khu chợ này, họ cũng có khá nhiều các loại rau quả, cải bắp rất là nhiều. Ở đây có một loại bí, sần sùi, cam, chanh, cà chua, ớt, cũng đủ cả, không thiếu cái gì hết.
Đây là khu bán quần áo, chăn màn. Ở đây hàng hóa có rất là nhiều. Theo tiêu chuẩn của châu Phi thì đây là một khu chợ cũng có thể gọi là khá khang trang được. Các bạn có thấy một cái sự quy củ nhất định nào đó chứ không quá luộm thuộm như ở các quốc gia khác ở châu Phi. Đồ đạc hàng hóa rất là nhiều. Đây là những cảnh trao đổi buôn bán rất là nhộn nhịp diễn ra ở khu chợ này. Cậu bé này đang đi xem một cái làn bán kẹo. Những cái xe này, những xe chở hàng, dầu, ăn rồi là các loại thực phẩm khác bán cho các thương lái ở đây. Ở khu chợ này có mấy em bé bán khoai lang và món khoái khẩu nên bây giờ là phải mua ngay lập tức. Khoai lang luộc rất là ngon và đây cũng là một cái thức ăn để đi đường rất là tốt, tại vì các bạn có thể lưu giữ được rất là lâu. Sen? 3 sen. Ok. 100 được 3 củ khoai. Và bây giờ sẽ mua cho mỗi em bé một túi. Cho công bằng. Cái này có vẻ như đang là mùa ổi ở Angola. Thì ở khu chợ này bán rất nhiều ổi chín trông rất là bắt mắt và ngon. Ổi, cam, chuối rất là nhiều. Tuy nhiên ở đây chủ yếu vẫn là những hàng ăn, có rất nhiều các loại thực phẩm, thức ăn đủ chủng loại để phục vụ những người đến đây buôn bán. Những loại xe này là những loại xe các bạn có thể bắt để đi đến các thành phố lớn lân cận đây. Ví dụ như đây là xe này có thể đến Lubango. Và lát nữa chắc phải quay lại đây để bắt một cái loại xe này để về thành phố Lubango. Thế bố? Các bạn có biết là cô gái này đang bán cái gì không? Cô đang bán rượu, một loại rượu theo những người đàn ông ở đây là rượu tự nhiên ở Angola. Và xung quanh đây các bạn thấy là họ bán rất nhiều can ở đây. Có rất nhiều can rượu.
Mấy cô gái này đơn giản là đang tò mò vì thấy cái máy quay nó buồn cười quá, thế là muốn được nhìn mình bên trong hình nó như thế nào. Chú. Các bạn hãy quan sát vẻ mặt của những cô gái này. Có vẻ như họ lần đầu tiên họ nhìn thấy mình ở trong một cái hình. Rất là tò mò. Bảo rất đáng yêu. Có chút xấu hổ. Có chút xấu hổ nữa. Có chút xấu hổ nữa. Đấy. Você vai pagar dinheiro? Vai pagar? Vou pagar? No português. Eu vou ir direito. Cô nói gì mà không hiểu, không hiểu. Bạn nào biết tiếng Bồ Đào Nha hoặc là tiếng bản địa đấy thì dịch hộ, có thể cô ấy đang nói cái gì đó. Cô đang... Hy vọng là không phải một cái gì đó tồi tệ. Và bây giờ cùng với những người đàn ông ở đây thì mình sẽ thử cái loại rượu của Angola một chút, tại vì theo họ nói thì là cái loại rượu là loại rượu làm từ tự nhiên và có vẻ rất là ngon. Họ buôn bán ở đây rất là nhiều. Và bây giờ thử xem nó như thế nào. Bebe, Dino. Theo mình hiểu thì những cô gái kia bảo là không nên cho anh bạn này uống, tại vì có vẻ như là có thể là quá nặng, rượu này quá nặng và có thể là say không. Nhưng mà cứ thử uống xem thế nào. Vino Angola. Bebe Angola. Açúcar. À, có thể theo mình hiểu nếu mà không nhầm thì đây là một loại rượu làm từ mía, açúcar có mía. Nhưng mà ngửi mùi thì cũng rất là nặng rồi. Nặng thật. Nặng thật nhưng mà tiểu lượng của lại Ngưng Chân vẫn đủ để có thể chống cự được cái loại rượu này nên không vấn đề gì hết. Mà nặng mà ngon. Bông. À, anh này anh bảo có vẻ như là không hay hấn gì cả, không, tay chân không làm sao cả, không bị đau đớn gì cả. Uống vẫn là ngon. Nhưng mà nặng thật, không nên uống quá nhiều. Uống để biết xem là rượu Angola ở một khu chợ ở vùng quê này nó như thế nào thôi. Nhưng mà khi bạn thấy mọi người đấy, người ta uống bằng cái cốc to như thế này. Soda. Soda có nghĩa là chúc sức khỏe. Ok, obrigado. Obrigado. África do Sul, África? Você vieram assim? Russia? Rússia? No. Vietnam. Vietnam. Yeah. Vietnam. Obrigado. Đây là loại củ rất phổ biến ở khu chợ này. Những người phụ nữ ở đây bán quả này giống như một loại bầu và lá. Cũng khá giống Việt Nam, họ ăn cả lá và cái quả này.
abóbora, abóbora, baby. Cô gái này khả năng là cô đang mô tả cái loại tên của cây này nhưng mà tự nhiên mình không hiểu cái tiếng của người ta nói cái gì. Nhưng chắc chắn không phải một điều gì đó tồi tệ, tại vì là cái chân không làm điều gì đó tồi tệ đấy hết. Các bạn thấy nói chung là người dân ở đây rất là thân thiện, đa số là rất là thân thiện và cởi mở. Obrigado, obrigado. Và như vậy là mình vừa đưa các bạn đi thăm một khu chợ rất đặc trưng ở miền Nam rất là xa xôi ở Angola. Hy vọng các bạn thích video vừa rồi và hẹn gặp lại các bạn trong những trải nghiệm tiếp theo cũng rất là lý thú ở miền Nam Angola. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn từ thành phố Chibita, Angola. Okay.